tôi ngủ ở trên nhà để cho tôi là thăm. Cháu nghe đang ngủ vào Cháu mình không cho lên thăm. thăm bia đây. Cháu mình không lên thăm. Tôi bỏ công về đến đây không cho tôi nhìn mặt cháu một tí không được. Cháu vào đi. Cháu của tôi ở đây là để cho tôi lên thăm. Anh đi về đi. Tôi không mày. Cháu chắc gì mà ở đây.
các bạn nhé. Kéo điện lên nè. Vâng. Có vừa đi làm vậy à? À, nắng quá thì làm sớm rồi nghỉ thôi. Thì con trai bác chưa đi làm về à cháu? À, dạo này con trai của bác cũng vất vả phết đấy, nhiều công việc. Bây giờ đi làm muộn đấy, chưa thấy về. Ăn lúc cứ thấy về thôi.
Thế có việc gì à? Không có việc gì đâu bà. Cháu lên muốn gặp con trai cháu một tí việc, muốn nhờ con trai đi cùng cháu xuống nhà mẹ của con trai của cháu ấy, có một cái việc thôi. Con trai của cháu đi làm về muộn lắm, có khi mấy chiều mới về đấy. Cháu không thì cháu ngồi chờ con trai của cháu. Thì ra cháu lên cũng gặp con trai của cháu một tí thôi. Hôm qua cháu cũng đi xuống gặp mẹ của con trai của cháu rồi, nhưng mà vẫn không thuyết phục được bà, khó khăn phết đấy. Thế hôm nay là bây giờ con trai đi cùng. Hôm qua là cũng nghe điện cho hai bố con cũng nói chuyện qua điện thoại thôi. Chắc hôm nay cũng nhiều việc quá thì bận chưa về được. Bây giờ con trai của cháu thì đi làm về muộn lắm, ngày nào cũng thế thì cháu ạ. Thì cháu chờ con trai về được. Cháu bàn với con trai. Thế cháu có việc gì mà phải đi thuyết phục mẹ của cháu bảo thế? Cháu là bị nợ nần à? Không có việc gì đâu bà. Bây giờ cháu cũng nói chung là an tâm rồi, nó không có nợ nần gì đâu. Chẳng qua là cháu cũng muốn nhờ con trai đi thuyết phục mẹ của con trai của cháu, đấy là cháu cũng muốn kết nối lại cái tình xưa ấy. Thì qua quá trình thời gian nó cũng bỏ nhau quá là lâu dài, cháu cũng muốn cho thằng con trai đi thuyết phục mẹ nó xem có được không. Thì cháu cũng xuống đấy thuyết phục nhiều lần rồi bà cũng không nghe. Thế cháu làm những nhiều cái điều sai trái này, vợ của cháu không muốn quay lại là đúng rồi. Nhưng mà cháu cũng xin lỗi bà nhiều rồi thì đấy. Còn bây giờ cũng cháu chỉ cách xin oan thôi. Nhưng ban nhưng mà hai người chồng là bỏ nhau lâu rồi, cháu làm cho vợ của cháu đã bỏ được nhiều năm rồi, bây giờ nợ nần bà trả nợ hết cho cháu rồi, bây giờ cháu không muốn quay lại nhiều với cháu được đâu. Cháu cũng nói với bà cũng sơ bộ một tí thôi. Thế ngày xưa cháu thì cũng qua cái giai đoạn mà cháu chơi bời quá nhiều. Có lúc là cháu cũng biết là cháu làm sai, làm phiền hà cho con và vợ con. Cháu cũng biết rồi. Nhưng mà bây giờ biết sai rồi thì chắc chắn cháu sẽ thuyết phục bà xem xuống đấy bà cũng nghe không. Cháu cũng muốn mua chuộc lại cái lỗi lầm của cháu ngày xưa. Thì cháu cũng có nhiều cái lỗi lầm đấy, cháu cũng muốn bù đắp lại là cho hai mẹ con của Bảo. Thì qua quá trình thời gian đấy thì cũng làm phiền hà cho hai mẹ con rất là nhiều bà. Cho nên là bây giờ cháu nghĩ lại cháu cũng rất thương vợ cháu ngày xưa. Bây giờ cháu cũng muốn quay lại nối lại tình xưa ấy. Thì cháu chắc tin rằng chắc cũng chưa muộn lắm đâu. Cháu đã làm những nhiều cái điều sai trái với vợ cháu rồi, nhưng bây giờ cháu đi làm bệnh viện tâm thần về, cháu về làm luôn bảo là nối lại cái tình xưa nghĩa cũ thì chắc không, vợ cháu không đồng ý đâu. Thực ra thì vợ cháu là cũng lo sợ thôi. Chứ còn cháu đi điều trị thời gian đấy là cháu cũng có giấy tờ ra viện đàng hoàng rồi. Bây giờ cháu cũng khôi phục lại hết sức khỏe và có bộ nhớ như ngày xưa rồi, không quên, không loạn choạng gì đâu. Bây giờ cháu muốn quay lại với mẹ của cháu bảo là cháu phải làm những công việc gì cho mẹ của cháu bảo tin tưởng, thì may ra thì mẹ của cháu bảo mới quay lại với cháu được. Còn cháu cứ làm cái này cái khác thì chắc mẹ của bảo không quay lại với cháu được. Thì bằng những đấy. Cái việc của bà vừa nói ấy, cháu cũng nghĩ ra là cũng đúng đấy bà. Nhưng mà cháu rất tin tưởng là thằng con trai của cháu sẽ xuống đấy khắc phục với mẹ của thằng con trai của cháu đấy, chắc là được. Nếu mà được thì cháu cũng xin hứa là cháu sẽ làm được những cái gì tất cả đã mất đi, mà không làm được hết nhưng mà cũng làm được một phần.
thì chắc chắn là cháu sẽ lấy lại được lòng tin thôi. Cháu phải tìm được một công việc ăn, công việc làm ổn định, không làm rắc rối cho cháu Bảo và mẹ của cháu Bảo nữa, thì may ra thì vợ của cháu cũng chỉ quay lại nối lại tình xưa được. Bà cũng khuyên cháu là đừng có làm cái điều sai trái gì nữa nhá. Thì ra bà nhắc nhở cháu rất cảm ơn bà nhiều. Mà giờ chắc rằng từ giờ trở đi cháu sẽ làm người thật hơn, và là đang tìm cái công việc gì ổn định và không bất hợp pháp là được bà. Bây giờ chỉ làm lòng tin thôi, chứ còn trước kia thì cháu cũng không nghĩ được nhiều ấy, không nghĩ được nhiều, trông rộng, nhìn xa trông rộng được, cho nên thì cũng làm phiền cho mẹ con của con, cho nên là mất lòng tin điều đấy đấy bà. Bây giờ trở đi chắc là cháu sẽ thực hiện được những cái điều tốt, cái điều hay mà cháu sẽ làm. Cháu đã hứa thế này rồi, các cái điều cháu hứa với bà, với lại cháu Bảo, với vợ của cháu, thì cháu phải làm tròn trách nhiệm nhá. Cháu không được làm những cái điều sai trái mà bất hợp pháp nữa. Nếu mà cháu làm cái điều sai trái mà bất hợp pháp là không ai cứu cháu nữa đâu. Đã nói rồi, bây giờ là nợ nần của cháu đấy, cháu Bảo đã giảm một phần xong rồi, bây giờ là tiếp tục mà làm những điều sai trái mà nợ nần vô là cháu Bảo không nhìn đến cháu nữa đâu. Bố thì mặc bố thôi, nhưng mà cháu làm những cái điều bất hợp pháp đó. Kể ra thì bà nói đến cháu thì sẽ nghĩ đến rất là nhiều chuyện bà. Mà cháu cũng biết là cháu làm sai trái cho con trai và bà Hoa rất là nhiều, nhiều lắm đấy, là mấy năm tháng vừa trôi qua đấy. Thế bây giờ cháu nghĩ là cháu sai và cháu cũng xin lỗi bà Hoa cũng là nhiều. Và nói chuyện với con trai thì cũng vất vả cho con trai rất là nhiều. Mỗi thằng con trai thôi mà là vất vả như bố, cho bố rất là nhiều, cháu rất hiểu. Mà cháu sẽ hứa cho tất cả mọi người biết ý là từ giờ trở đi là cháu là người tốt và người thật. Từ giờ trở đi chắc cháu sẽ làm được những cái việc của cháu, và nó sẽ là những cái mất đi đấy, chắc chắn cháu sẽ làm lại được cuộc đời của cháu, và làm thế nào cho bà Hoa và con trai nó tin tưởng của cháu rất là nhiều. Những điều cháu hứa là cháu sẽ làm được, thực hiện được đây bà. Cháu nói suông thế thì không ai tin đâu, cháu phải chứng minh việc làm của cháu cụ thể thì may ra hai mẹ con nhà cháu Bảo mới tin cháu. Cũng nói với bà, cái việc cháu nói ra là đấy là trách nhiệm của cháu. Rồi cháu sau này cháu sẽ có chứng minh hẳn hoi đấy bà. Và chắc chắn từ giờ trở đi cháu sẽ chứng minh cho mọi người biết là cháu công việc cháu sẽ làm được, và chắc rằng cháu không phải là người vô dụng như thế đâu. Nói được phải làm được nhá, phải thực hiện được, không biết không nhá. Vâng, cháu sẽ chứng minh được cái công việc của cháu làm mà. Ngày xưa của cháu cũng làm ăn tốt lắm đấy, chẳng qua là cách rủ dê thôi, cháu chơi bời nhiều thôi. Cháu chạy đi đâu ấy? Ai đưa kia là cháu ơi. Cháu quay là cửa cho bác vào ấy, cho bác vào nhà với, để cho bác vào nhà bác nói chuyện tí. Sao thế? Cho bác vào nhà nói chuyện tí. Với bác vào nhà bác nói chuyện một chút thôi, bác chủ yếu là vào nói chuyện thôi. Bà này ai nhỉ? Bác vào đi. Cho bác vào nhà nói chuyện, cho bác vào nhà với bác vào ngồi nói chuyện với cháu một Bà tí. này là ai đấy? Nói chuyện với bà cụ tí. Cái bà là người xấu đấy cháu ạ, bà không tốt đâu. Bà À. ấy đi tù rồi, bây giờ bà ấy về đây làm những gì? Bà đi tù, bây giờ bà trốn chạy về đây hay như thế nào? Tôi có phải đi làm gì đâu, chẳng có trốn chơi gì cả, tôi về đây thì về thăm đứa cháu cơ mà. Tôi đi đâu?
cái Không này được. nhà con trai của tôi cơ mà thì cháu trách gì ở đấy. Trai của tôi đấy, tôi nói thật với ông nha, tôi không biết ông là ai. Ông về đây ông đừng có mà đứng ở đây để mà nói sao quyệt với tôi nhá. Thế bà là người xấu à bà? Vâng. Không thế bà đi chỗ khác đi. Bà là người xấu Tôi nói thật với nhá, ông tôi về đây bao nhiêu lần tôi chưa gặp ông bây giờ nhá. Bây giờ ông đừng có mà có quyền của tôi nhá. Bây giờ tôi có đứa cháu tôi ở đây rồi. Các bà là Tôi bây giờ ở tôi đâu? phải về thăm cháu thôi. Con trai của tôi là đi với đứa cái mận câm này này, có con này. Bây giờ con trai của ông tại sao là lại về lấy Không, cái không. con câm này làm gì? Không phải thế đâu. Con trai của ông người đẹp trai, Thôi bà nói nhầm rồi. việc làm đàng hoàng thì lấy cái người câm rồi đi cướp, lấy cái người câm và con trai của người ta đã đi đã lấy rồi, đã có con rồi, bây giờ vẫn còn đi lấy làm như thế. Tôi không đồng ý đâu. Cái con câm này mở cửa cho tôi vào nói chuyện với ông xem nào. Ông là như thế nào với con câm này để tôi nói chuyện với con câm lên với ông xem nào. Nếu mà Để cho tôi vào đi. Tôi cho bà vào, bà phải nói chuyện tử tế không nghe chứ. Không thì tôi không nghe đâu. Ông mở cửa vào đi để cho tôi vào đi. Để cho tôi vào nhà nói chuyện đàng hoàng, sao mà đứng ở cửa thế này. Chắn đầu chắn đuôi người ta làm gì? Người ta có làm gì đâu. Bà là tốn mấy đâu. Tôi tốn cái cửa cho bà vào nói chuyện đàng hoàng. Còn có bác ở đây không chuyện đâu. Thôi mời bà ngồi đi. Thế bà là ai đây? Tôi thấy bà lùng đùng vào đây như kiểu một cách quá tự nhiên rồi đấy. Tôi nói thật với ông nha, tôi cũng chưa thấy ông bao giờ, cũng chưa biết ông là ai. Nhưng mà tôi nói thật với ông đấy, tôi là bà nội, đứa con của cháu Mận này này. Con trai của tôi đã đi với cháu Mận này có con. Đấy là tôi là bà nội. Nên tôi mới vào tự nhiên như thế, bởi vì cháu tôi ở đây rồi. Thế là bà nói lạ thế nhỉ? Bà đây như thế nào hả bà? Bà này là mẹ của thằng Nát thì thằng Nát trước kia đi hại cháu Mận với có đứa bé bây giờ cháu ạ. Thằng Nát này là ở đâu bà nhỉ? Cháu cũng không thấy gặp bây giờ. Mà chả có thấy có tên này bây giờ bà. Thằng Nát này nó đi chạy được gần được 1 năm nay được cháu ạ. Thế cái này bảo ông anh Nát anh nhất như là đi chạy là chắc là vào đây đập phá nhà này thì họ mới cho đi chạy rồi bà. Không, cháu này thì nó có cái tính xấu. Nó về nó hại cháu Mận xong thì về nó còn làm hại cái cháu Bảo nữa. Thì nó đập nhà, đập phá hết nhà cửa, nó đập bát đập nồi rồi nó còn thuê người đi lên nhà trên này giỏ nhà nữa, làm khổ cháu Bảo bao nhiêu. Thế cả. Thế rồi cháu Bảo mới mời công an về giải quyết xong mới bắt đi tù đấy. Nếu không bắt nó đi tù thì nó còn làm nhiều những việc sai trái hơn nữa đấy. Thế một thời gian dài đấy mà con trai của cháu mà không kể cháu biết. Nếu mà cháu cho cháu biết thì cháu cũng không sao vụ này đâu. Không, cháu này đi là mẹ, cháu này cũng giống mẹ của cháu thôi. Mẹ đẻ cho cháu đây như thế thôi. Đẻ con ra nhưng mà mẹ của cháu không trách nhiệm nuôi con. Đi bố đi làm ăn xong, con ở nhà muốn làm cái gì thì làm. Cháu bé của cháu mình sinh ra đấy, không có mẹ kế với lại được sự chăm sóc của cháu Bảo này thì cũng chắc là bây giờ thì cháu bé còn không đón được như thế này được. Nhưng mà bây giờ cháu bé biết đi rồi, nói chuyện được rồi. Bà bảo bà về bà nhận cháu của bà. Nhưng mà bà không được nuôi dạy một đứa bé, một từ bé đến lớn lúc mẹ cháu sinh nở ra, bà cũng không về hỏi thăm một câu. Cái cháu kia thì đi tù rồi bà không nói rồi. Nhưng mà bây giờ về bà còn đòi cháu bé. Thì bà bảo là bà cũng không muốn cho bà này đòi cháu bé đâu. Mấy Nhiên nói
đi làm ăn xa mà đùng rồi nó về đến đây rồi. Thế cháu bảo đã bắt cho đi lên trại giam rồi, bây giờ đã về nữa. Còn bây giờ về đấy, cháu Bảo với cháu Mận đấy, hai vợ chồng nhà cháu Bảo cháu Mận đã có đăng ký kết hôn rồi, được nuôi con rồi. Bây giờ bà không có quyền đi về đây nhiều để đòi đứa bé nữa nhá. Bà cũng là bà cụ trong nhà này thôi. Nhưng mà pháp luật đã công nhận cho cháu Mận này, cháu Bảo này được đăng ký kết hôn này, được nuôi đứa bé này, được giấy khai sinh cho cháu đi chuẩn bị đi học rồi. Bây giờ về bà có về đây, bà có đòi cháu bé nữa cũng không được đâu. Theo bà nghĩ đấy, pháp luật đã công nhận rồi. Thế bà này nhận xuông thôi bà. Vâng. Nhưng mà bà nhận xuông thôi. Vâng. Buồn cười những cái bà cụ, mình người lớn rồi ăn nói như thế. Họ có phải bắt tôi đi tù hay đi giam gì đâu. Đấy, tôi có đón cháu đi chơi thì tất nhiên là họ lấy tôi lên đấy, họ chỉ có hỏi ý kiến của tôi, xong tôi trong sạch thì họ cho tôi về đây. Tôi có tội gì đâu, tôi bé cháu đi chơi mà, cháu của nhà tôi mà. Bà sao ăn nói thế? Biết tôi là tôi cũng đi làm ăn xa, tôi bỏ con tôi, nhưng mà tôi cũng vẫn gửi cho các bác. Nhà tôi ở đây, nhưng mà tôi về sau quá thì biết con xảy ra, nhưng mà chính thức là con của tôi trước cũng với cháu mình có con thật. Về như thế này chứ tôi, anh em làng xóm bảo tôi hết thì tôi mới về thăm cháu. Tôi về thăm cháu, các bà vấn đề cháu Bảo có cho tôi vào nhà đâu, toàn đóng cửa, cứ toàn đuổi tôi thì đáng nhẽ là cho tôi vào nhà nói chuyện tử tế sao? Ai muốn cho bà vào thăm bé, hở một tí bà bé đi. Một tháng thăm 3 lần không được, còn cứ phải đòi về thăm nhiều. Chắc bà có ý đồ gì muốn lấy đứa bé đi thì bà đi làm những cái thay đổi thế này đấy. Thích thăm lúc nào chả được. Cháu của tôi mỗi ngày tôi về 3-4 lần cũng được, có gì đâu. Bà cứ một ngày về 3-4 lần đi. Bà bảo cháu Bảo đi báo cáo công an đấy. Có phải là bà là người tốt đâu. Bà về đây bà cứ nhiễu cháu mình thôi. Rồi bà đùa cháu bé nữa, bà làm những cái thay đổi này bà không thích đâu. Bây giờ bà không muốn cho cháu về đây nhiều, là cho bà về đây nhiều đâu. Bà về nhiều là bà bảo cháu Bảo đấy. Thôi bà, bây giờ bà nói ít không? Bây giờ tôi về thăm lúc nào mà là do tôi đâu. Bà không cần nói. Để cho tôi hỏi ông này đó. Ông này là ai, là gì ở đây đi. Hôm nay tôi về đây tôi mới gặp lần đầu tiên. Có khi cũng người xấu như tôi cũng không biết. Bà đừng có mà bảo vệ nhau. Tôi trân trọng giới thiệu với bà này. Chính tôi là bố của cháu Bảo. Cháu Bảo là con trai của tôi. Tôi là ông nội của cháu bé này. Là cái lô đất này và cả cái khu nhà này là của con trai của tôi mua. Hôm nay tôi mới gặp bà thì nói chuyện với bà, tôi chắc bà là có một cái kiểu bà hình thức không tốt mấy. Bà chỉ nhận cháu đấy là nhận xuông thôi. Và cái anh bảo đi tu gì tôi cũng không gặp mặt bây giờ. Thế bà đến đây hôm nay có chuyện gì mà lên đây? Nhà này là nhà là con trai của tôi rồi. Ông này cũng buồn cười nhỉ. Tính cách ông này cũng nhận vơ cũng giỏi nhỉ. Tôi về đây hàng bao nhiêu lần cũng gặp ông, bao giờ á ông cứ tưởng tôi là không nhận ra ông là người này gì ở đâu à? Tôi biết chứ ông. Chẳng qua tôi chưa nói ra mồm ấy chứ. Nhìn cũng phong độ phết nhỉ. Nhìn cũng giàu có, người đàng hoàng lịch sự. Con trai cũng là người bác sĩ, có công ăn việc làm, nhưng mà lại yêu cái con Câm này, lại đi lấy cái con người đã có con riêng, cũng về nhận vơ lấy. Bây giờ với tôi lại tranh giành cháu nhau như thế, ông không biết xấu à? Tôi nói thật với bà đấy, kể ra bà cũng rất là lắm chuyện và lắm mồm thật đấy. Chắc bà cũng kém va chạm thôi. Cái chuyện con trai của tôi yêu ai, đó là quyền của một người yêu. Làm gì mình phải nói đến xúc phạm con trai tôi. Yêu đương là quyền của họ chứ. Thế bây giờ bà lại nghĩ về cái chuyện ngăn cấm nọ kia, chê bai nọ kia, là xúc phạm người khác nữa.
Tôi nghĩ là bà là không không thật mấy. Thế ra thì bà cũng chẳng thật thà và tốt đẹp lắm đâu. Thế bà là chê bai con trai tôi và trước cháu Vận luôn, trước mặt luôn, cấm điếc nọ kia. Mà thực ra là bà có tốt đẹp gì đâu. Con trai của bà lúc bảo đi trại, lúc vi phạm nọ kia, chả có gì hay ho cả. Bà chê người khác bà phải nghĩ đến mình chứ. Không nói gì đấy, bà phải suy nghĩ trước. Bà cứ nhìn vào bà đi, gia đình bà đi, nó có tốt đẹp gì không, tốt đẹp như mọi người không, thì bà hay nói người ta. Con thì đi tù, nhà cửa thì không, mà cái cả bà cũng chả tốt đẹp gì. Này ông nha, tôi nói thật với ông nha, tôi với ông chưa gặp nhau bao giờ và cũng chưa hiểu biết ông là như thế nào mà ông mà nói tôi hơi quá lời nhá. Tôi nói thật, xúc phạm đến bản thân tôi nhá. Tôi không có nhà, con tôi đã như thế, nhưng mà tôi cũng chẳng ảnh hưởng gì với cái làng xóm và anh em ở đây cả. Cái đấy là việc của tôi lo, tôi khắc tự làm. Cái đấy không phải đến ông nói, tôi nói thật với ông là thế. Ông tự nhiên là ông xúc phạm đến con trai của tôi và xúc phạm đến bản thân tôi. Ông có biết là cái lỗi của ông sai kiểu gì không mà ông nói kiểu này? Tôi nói thật với bà đấy, thì hôm nay tôi mới gặp bà lần đầu tiên, mà tôi thấy bà mà cách xưng hô, cách ăn nói, cách cư xử, tôi biết bà là cũng biết bà là ít người va chạm rồi. Thì bà mới nói những câu không hay đấy. Thực ra là bà cũng không tốt thật. Thôi, tôi không muốn nói chuyện với ông nữa. Nhìn thấy ông tôi cũng bực cả mình, tôi không muốn nói. Tôi lên xem thấy cháu tôi đã. Cháu bà ở đâu? Không, cháu tôi Cháu lên trên nhà tôi xem. Cháu bé đang ngủ và bà không cho Ngủ thì tôi cũng nhìn thấy cháu một tí thôi. Bà. Cháu của tôi ngủ ở trên nhà để cho tôi vào thăm. cháu bé đang ngủ bà không cho cháu Cháu mà không không cho cho lên cháu thăm. lên thăm bé đây. Tao mà không lên thăm Tôi đâu. bỏ công về đến đây không cho Thôi, tôi bà nhìn nhà mặt bà đi cháu đi. một tí không được à? Không, để tôi đi thăm. Bà về luôn. Bà đi ra ngoài đi. Đi ra ngoài về luôn đi. Không cho vào thăm Không bé. cho lên. Cháu đó, cháu. Thôi, bà về đi. Cháu Để bé tôi, đang ngủ. cháu của tôi ở đây để cho tôi lên thăm. Bà đi về Bà đi. đi về đi. Tôi không về. Bà Cháu đi về chắc đi. gì bà ở đây. Bà Đi đi về về đi. đi. Đừng có mà đuổi tôi nhá. Không, Tôi về nó đi. bà đi về đi. cũng nhiều lần như thế thì vì tôi mới phải bế cháu tôi đi đó. Cháu bé đang ngủ. Tôi nhiều lần quá thì tôi mới phải bế cháu tôi đi. Bà thì bớt làm mấy cái con sai. Làm như thế này là tôi Sai là bà phải chịu đấy. Đừng lên đây xem cháu bé rồi nhớ cháu bé này nhá. Bà có về tôi không mở cửa cho bà vào nữa đâu. Bà không tốt đâu. Cháu bảo à, mẹ thằng đán nay lại về để đòi bế cháu rồi xem cháu mà đòi bế cháu. Mẹ của Tim ấy được thả rồi à bà nhỉ? Không biết là thả hay không nhưng mà bà về bà bảo là bà đi chạy sao bà lại về. Bà bảo là về thăm cháu là cháu đang ngủ là cái đòi về xem chứ bà đi trong bệnh nó không cho về xem, đuổi bà về rồi. Đấy, con trai à? Vâng vâng. Con trai ở đâu ấy? Con chào bố nhá. Con chào bố. Chào con. Bố chào bố ơi. Bố vừa mới lên. Đấy, con đi làm về. Con thì đang bận không kịp. Con nó có đang còn việc à? Vâng, con đang làm việc rồi lúc nữa con mới được nghỉ. Vâng. Thế con cứ làm việc đi nhá. Vâng, con đang bận tí. Con cứ làm việc của con đi nhá. Con thu xếp công việc xem nào, thằng tí nữa con có được về không? Bây giờ còn chưa biết đây này, con còn nhiều việc để làm lắm. Thôi con bận việc của con cứ làm đi. Con bây giờ còn thu xếp công việc xem thế nào đó. Con còn nhiều việc lắm, không biết có được về ăn cơm trưa với gia đình không.
Rồi con cứ làm việc của con xong đi hãy về. Vâng vâng. Bố dặn mận hộ con rồi nhá, bảo cẩn thận nhá, bà ấy bây giờ chắc là được thả rồi đấy, sợ bà ấy lại về. Vâng. Vâng, con cứ an tâm đi, có bố ở đây không không lo gì đâu. Thôi cháu ạ, con trai của bác đang có nhiều việc này là chắc là thôi. Đi bạn làm đi. Thôi bà, cháu nhìn cái bà lúc nãy thì nhìn là mặt của bà cũng không không thật thà lắm đâu. Thì cháu bà với cháu mình ở nhà thì bà cũng phải cẩn thận và cảnh giác vào nhá. Thế bây giờ con trai của cháu cũng chưa về thì thôi cháu cũng có một chút việc thì cháu cũng xin phép về. Thế bà ở lại với cháu mình ở lại thì phải cảnh giác với bà đấy một tí. Chắc là đợt này đi là chắc bà cũng không quay lại nữa đâu. Cái bà này cũng không tốt đâu cháu ạ. Nó về đây nó nhiều mấy lần rồi. Vâng. Thế bà phải nên cảnh giác với bà nhá. Vâng. Chưa chỉ đi bà, tức là con trai của cháu đi làm đấy thì bà với cháu mình ở nhà cũng nên khóa cửa và khóa cả của ngoài kia nữa. Và tốt nhất là bà mình phải cảnh giác. Thế bây giờ cháu cũng không có nhiều thời gian và nói chuyện với bà nhiều, con trai của cháu cũng đi làm chưa về, cháu cũng có một chút việc cháu cũng cần, cháu cũng xin phép về thôi. Và ở lại thì không có gì cần thiết mà khóa cửa nhá. Vâng, cháu xin phép là cháu về đây. Cháu về lúc nào có thời gian cháu lên chơi nhé. Vâng. Thế bác về nhá, cháu lại khóa cổng vào để cảnh giác bà lúc nãy đây nhá. Cháu ạ. Cái bà này bảo là đi giam thời gian rồi, nghĩa là yên tĩnh rồi. Bây giờ chắc bà lại về, bà lại cũng luôn luôn. Bây giờ bảo cháu bảo để cẩn thận chứ. Không bà nó lại về bà nhiều bà cháu mình bà lo lắm. Bà chỉ lo cháu bé thôi. Bây giờ bà cháu mình phải cẩn thận, cảnh giác bà nó một tí. Bà này cũng không thật thà, bà nó hay vinh dẻo lắm.